Và trong không khí cả nước thi đua lập thành tích chào mừng kỷ niệm 136 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, sáng nay tại khu di tích lịch sử căn cứ Tràm Dơi, xã Mỹ Thọ, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn, Sở Nông nghiệp và Môi trường tỉnh Đồng Tháp cùng Công ty cổ phần chăn nuôi CP Việt Nam tổ chức lễ phát động Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ. Thông qua lễ phát động, đại diện công ty CP Việt Nam tiếp tục trao tặng cây xanh cho Đồng Tháp với bản tượng trưng tặng 15.470 cây xanh lâm nghiệp cho các xã Mỹ Thọ, Phong Hòa, Trường Xuân, Lấp Vò, Tân Dương, Tân Thạnh, Mỹ Hiệp, Sa Đéc và phường An Bình trồng và chăm sóc. Như vậy, đến nay, CP Việt Nam đã trao tặng cho tỉnh Đồng Tháp nửa triệu cây xanh để trồng phủ xanh và chống chịu thiên tai, sạt lở tại các tuyến sông rạch trong tỉnh. Sau lễ phát động, các đại biểu cùng đoàn viên thanh niên đã tiến hành trồng cây xanh ở xã Mỹ Thọ. Hoạt động không chỉ lan tỏa tinh thần xung kích tình nguyện của tuổi trẻ, mà còn góp phần bảo vệ môi trường, ứng phó biến đổi khí hậu, hướng đến phát triển bền vững quê hương, đất nước.